Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 Triệu giờ. Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hợp. Họ bí mật gặp nhau trong nhiều ngày và cư xử thân mật như thể tình yêu cũ của họ đã bùng cháy trở lại. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bị phát hiện có cuộc gặp bí mật kéo dài 3 giờ vào đêm khuya. Họ xuất hiện chung trong cùng một khung hình lần đầu tiên sau khi ly hôn cách đây 3 năm và cư xử rất thân mật. Camera giám sát của khu dân cư đã ghi lại cảnh hai người này lần lượt đi vào cùng một tòa nhà. Một người trong cuộc tiết lộ rằng đã có dấu hiệu tái hợp từ rất lâu trước đây. Họ vẫn luôn duy trì mối quan hệ đặc biệt. Từ vợ chồng trong Minh Lan truyện đến cha mẹ ngoài đời thực, họ vẫn là những người hiểu nhau nhất sau 6 năm. Người hâm mộ phát hiện ra một bí mật ẩn giấu trong ảnh đại diện của cả hai trên các nền tảng mạng xã hội, và toàn bộ cộng đồng mạng đang chờ đợi thông báo chính thức về sự tái hợp thế kỷ. Gần đây, một ngôi sao nữ tài năng sinh sau năm 1985 và một ngôi sao nam có khả năng diễn xuất tốt ngang nhau đã được chụp ảnh khi đang có cuộc gặp gỡ bí mật. Họ cư xử thân mật và người ta nghi ngờ tình cũ của họ đã tái hợp, một lần nữa gây nên những cuộc tranh luận gay gắt giữa cư dân mạng. Theo nguồn tin đáng tin cậy, vào ngày 15 tháng 3, một tay săn ảnh đã rình rập bên ngoài một khu dân cư cao cấp và chụp được cảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng nhau ra vào. Vào khoảng 5 giờ chiều ngày hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh mặc quần áo thường ngày, đội mũ và đeo khẩu trang, đi vào khu dân cư một cách kín đáo. Chỉ nửa giờ sau, Phùng Thiệu Phong cũng lái xe đến. Hai người vào cùng một tòa nhà và không rời đi cho đến khoảng 11 giờ đêm. Trên thực tế, ngay từ năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã gặp nhau nhờ sự hợp. Họ công khai mối quan hệ vào tháng 10 cùng năm. Sau đó kết hôn vào năm 2019 và sinh một cậu con trai vào năm sau. Tuy nhiên, cả hai được tiết lộ là đã ly hôn vào năm 2021 và hiếm khi liên lạc với nhau kể từ đó. Cho đến khi họ được chụp ảnh trong một cuộc gặp bí mật lần này. Nhìn vào những bức ảnh chụp tại chỗ, cả hai có vẻ thoải mái và tự nhiên khi gặp nhau, không hề có dấu hiệu ngại ngùng nào cả. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được vóc dáng thon thả và diện những trang phục đơn giản, thanh lịch, trong khi Phùng Thiệu Phong lại có vẻ ngoài chững chạc. Hai người trông rất xứng đôi khi đứng cạnh nhau. Một người trong cuộc tiết lộ rằng thực ra cả hai vẫn giữ liên lạc sau khi ly hôn, và tin đồn tái hợp của họ không phải là vô căn cứ. Triệu Lệ Dĩnh sinh năm 1987 tại Lan Phường, Hà Bắc. Cô trở nên Hoa Thiên Cốt y vài Sở Kiều truyện và trở thành một trong những nữ diễn viên được yêu thích hàng đầu tại Trung Quốc. Phùng Thiệu Phong sinh năm 1978 tại Thượng Hải. Các tác phẩm tiêu biểu của anh bao gồm Mẹ Chân Hoàng truyện y vài Sói Đồ Tem, và kỹ năng diễn xuất của anh được công nhận rộng rãi. Mặc dù hai người cách nhau 9 tuổi nhưng họ có nhiều điểm tương đồng về sự nghiệp và giá trị gia đình. Nhìn lại quá trình hợp tác và trải nghiệm tình cảm trong quá khứ. Từ tình yêu ngọt ngào ban đầu đến khi bước vào hôn trường, rồi đến cuộc chia tay êm đẹp sau này, và bây giờ là tin tức tái hợp. Người ta không khỏi thở dài trước những cuộc chia tay và tái hợp trong ngành giải trí. Nếu tin đồn tái hợp là sự thật, tôi tin rằng nhiều người hâm mộ sẽ gửi lời chúc phúc đến họ và hy vọng cả hai có thể mang đến cho mối quan hệ này một kết thúc có hậu. Tuy nhiên, cả hai bên đại diện đều chưa đưa ra phản hồi tích cực về tin đồn này. Chúng ta hãy ngồi đó và chờ tin tức chính thức từ các bên liên quan. Các con của tôi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng chung một khung hình. Chiếc váy màu sâm panh và bộ vest đen được giữ nguyên trong cùng một khung hình. Cách nhau 3 chỗ ngồi nhưng ánh mắt họ lại tránh nhau như thể bị ngăn cách bởi dải ngân hà. Hơi thở của lễ trao giải này được cô đọng trong ánh mắt sắp chạm tới nhưng chưa chạm tới. Hoa tai che giấu mật mã của một cuộc đính hôn cũ, lời cảm ơn trong bài phát biểu chấp nhận có ý nghĩa ẩn giấu. Và khi một chút bên nhau và nhiều sự chia ly trong tuyên bố ly hôn va chạm với khoảnh khắc đoàn tụ hoàn hảo.
Dấu chấm than và dấu 3 chấm trong ngành giải trí đang kéo dài ở cả hai đầu thảm đỏ, một số câu chuyện càng im lặng thì càng gây điếc tai. Các con của tôi, Thiệu Phong cùng chung một khung hình. Đây không phải là giấc mơ, nó thực sự đang xảy ra. 4 năm sau khi ly hôn, cặp đôi vàng này cuối cùng đã tái hợp trước công chúng tại một lễ trao giải. Sự tương tác giữa hai người đã gây chấn động toàn bộ Internet. Cảnh tượng vừa quen thuộc vừa lạ lẫm này khiến ngay cả những quả dưa già cũng có chút bối rối. Điều buồn cười là hai người họ ngồi rất gần nhau nhưng thậm chí không nhìn nhau. Bầu không khí ngượng ngùng có thể cảm nhận được qua màn hình. Làm tốt lắm. Tôi đã bị choáng váng. Tôi không ngờ họ lại tái hợp theo cách này, quá kịch tính. Bạn phải biết rằng kể từ khi chính thức tuyên bố ly hôn vào năm 2019, cả hai giống như người xa lạ, không hề có tương tác nào giữa họ trên mạng xã hội và các sự kiện công khai của họ đều được sắp xếp cẩn thận, như thể họ đã đồng bất ngờ trong cùng một khung hình này có thể được gọi là tin đồn đầu tiên trong ngành giải trí năm 2024. Không khí tại lễ trao giải đặc biệt kỳ lạ. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy dài màu sâm panh, rạng rỡ xinh đẹp. Phùng Thiệu Phong vẫn giữ phong cách chững chạc thường thấy. Bộ vest đen khiến anh trông cao ráo và thẳng thắn. Hai người được sắp xếp ngồi cùng một hàng. Cách nhau khoảng 3 hoặc 4 người, liệu cách sắp xếp chỗ ngồi này có phải là cố ý của ban tổ chức hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Thật thú vị. Video tại chỗ cho thấy không hề có sự giao tiếp nào trong suốt quá trình. Triệu Lệ Dĩnh tập trung trên sân khấu, trong khi Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng lại cúi xuống nhìn điện thoại. Thỉnh thoảng ánh mắt họ chạm nhau nhưng rồi lại nhanh chóng nhìn đi hướng khác. Hành vi tránh né có chủ đích này thực sự khiến mọi người phải suy nghĩ của một diễn viên. Anh ấy đã hoàn thành nhiệm vụ của mình một cách hoàn hảo. Một blogger chuyên đưa tin khẳng định, đoàn làm phim của Triệu Lệ Dĩnh không hề biết trước việc cô sẽ đứng chung sân khấu với chồng cũ. Sau khi biết chuyện, họ muốn điều chỉnh chỗ ngồi nhưng không được, dù sao thì cả hai đều là người trao giải, cố tình tránh mặt họ là điều không hợp lý. Than ôi, thế giới giải trí thực sự rất nhỏ bé. Tôi nhớ rằng họ là cặp đôi đẹp nhất thời bấy giờ. Từ biết đến kết hôn và sinh con rồi đến ly hôn đột ngột, mối quan hệ này đầy thăng trầm. Tôi nhớ khi họ công khai mối quan hệ. Thông tin này đã tràn ngập trên các tìm kiếm, ai có thể nghĩ rằng mối quan hệ này sẽ kết thúc chỉ sau 3 năm. Tuyên bố ly hôn ghi rằng chúng tôi xa nhau thường xuyên hơn là ở bên nhau vì lý do công việc, tôi không biết điều đó có không chân thành không. Quá trình phát triển, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đang trên đà phát triển. Những bộ phim truyền hình của cô như Gió mùa hạ thổi, Vài Phượng Hoàng Du Ký cực kỳ nổi tiếng và hoạt động chủ đề siêu cấp trên Weibo của cô luôn nằm trong top đầu quanh năm. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại kín tiếng hơn nhiều và chưa cho ra mắt nhiều tác phẩm, nhưng danh tiếng của anh lại rất tốt. Phố An Phương Đông Y và Gió Long Tây đều là những bộ phim đạt doanh thu cao. Ngoài ra, cũng có ít sự chồng chéo trong việc nuôi dạy con cái. Mặc dù cả hai có một cậu con trai. Ngoài việc đề cập trong tuyên bố ly hôn ban đầu rằng đã đạt được thỏa thuận về các vấn đề như quyền nuôi con, họ hầu như không bao giờ thảo luận về đứa trẻ trước công chúng. Có tin đồn rằng Triệu Lệ Dĩnh chịu trách nhiệm chính trong việc nuôi dạy con và Phùng Thiệu Phong thường xuyên đến thăm cô, có lẽ đây là cách mà những bậc cha mẹ trưởng thành giải quyết vấn đề. Một điểm đặc biệt thú vị, nói về nhau. Nếu có những câu hỏi liên quan trong các cuộc phỏng vấn hoặc chương trình tạp kỹ, chúng sẽ được khéo léo tránh hoặc chỉnh sửa trực tiếp, đây là lần đầu tiên chúng xuất hiện trong cùng một khung hình. Phản ứng của cư dân mạng cũng là một cảnh bàn tán rầm rộ. Một nhóm người bắt đầu nói về hòa giải, trong khi một nhóm khác lại khăng khăng cho rằng hãy để quá khứ ngủ yên. Phần bình luận quá ồn ào đến nỗi tôi thậm chí không dám ngắt lời. Một số cư dân mạng tinh ý phát hiện ra rằng đôi hoa tai mà Triệu Lệ Dĩnh đeo đêm đó rất giống với kiểu cô đeo khi kết hôn năm đó, đây có phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên không? Tôi không tin điều đó. Nhiều người bắt đầu tự hỏi, đây là một gợi ý hay một sự ghi nhớ? Nhưng mặt khác,
Phùng Thiệu Phong lại liên lạc chặt chẽ với nữ trợ lý của mình trong suốt quá trình. Điều này đã gây ra một loạt suy đoán mới, khám phá ra nhiều điều. Suy cho cùng, việc đứng chung một khung hình lần đầu tiên sau khi ly hôn cũng có phần ngượng ngùng. Nhưng xét về góc độ chuyên môn, cả hai đều xử lý vấn đề rất chín chắn. Không có sự tránh né cố ý hay tương tác quá mức, nó chỉ giống như mối quan hệ bình thường giữa những người đồng nghiệp. Điều đáng nói là sau lễ trao giải, cả hai đều nhắc đến và cảm ơn những người đã ủng hộ tôi suốt chặng đường về trong bài phát biểu nhận giải được phát hành thông qua hãng phim của họ. Điều này nghe có vẻ lạ. Họ đang ám chỉ đến nhau hay chỉ là phép lịch sự chính thức? Những hận thù và oán giận trong quá khứ cuối cùng cũng sẽ qua đi. Dù họ có quay lại với nhau hay không bao giờ gặp lại. Chỉ cần cả hai đều sống tốt thì họ đều xứng đáng được chúc phúc. Các bạn thân mến, về cặp đôi của Phùng, Triệu, các bạn muốn họ hòa giải hay để họ tự sống? Trong phần bình luận nhé! Trong các câu chuyện về ngành giải trí không bao giờ có dấu chấm, chỉ có dấu chấm than và dấu 3 chấm.